Dư luận vẫn cho rằng ngài liếm chứ không liêm. Việc Naruto lớn lên trong nghèo khổ có vẻ không tẩy trắng nổi. Có lẽ đến lúc ta phải tiết lộ toàn bộ kế hoạch của mình với Naruto. Ý ngài là cần phải quay về 12 năm trước, lúc vợ chồng đệ tứ vong mạng. Anh Minato, để em phong ấn đó vào người em, rồi em kết cùng với nó. Anh hãy sống để nuôi con. Không, anh phải chết cùng với em, phong ấn con cửu vĩ và con của chúng ta. Một thằng nhân vật chính muốn thành huyền thoại thì lý lịch phải sạch theo nghĩa bóng, nhưng phải bẩn theo nghĩa đen. Nó phải mồ côi cả cha lẫn mẹ, nó phải bị cả xã hội cô lập, nó phải uống sữa hết hạn, ăn mì gói quanh năm. Nỗi khổ của nó phải real. Hai người thật sự muốn con mình phải xuống đáy xã hội như vậy à? Thế còn biệt thự, vàng bạc giờ tính sao? Không, ngài phải tịch thu hết cho tôi. Hãy để nó nghèo rớt mồng tơi. Ngài cứ nghĩ xem, nếu nó giàu có mà lại mồ côi, để nó thành Batman à? Không, Konoha cần một lãnh đạo tài ba, võ giỏi, văn hay. Tôi không nghi ngờ về tiềm năng của thằng bé với lượng chakra khổng lồ từ con cửu vĩ. Cái khó nhất là khoảng văn hay. Văn hay thì nói mới có cảm xúc, mới khiến người ta đồng cảm, chịu thần phục mình. Muốn văn hay thì đời phải cay đắng. Ngài hãy hứa với tôi, hãy để nó sống như một con ghẻ, để sau này nó dễ dàng đồng cảm với người khác, nói gì cũng đi vào lòng họ. Đó mới là một Hokage chân chính mà làng lá cần. Tạm biệt đệ tứ, cậu không chết như một người cha, mà thật sự là chết như một Hokage vĩ đại. Khi vẫn còn nghĩ cho tương lai của làng, ta sẽ không phụ lòng cậu. Vậy ra, thầy Minato đã nhìn xa đến vậy. Bao năm ta âm thầm làm theo tầm nhìn đó. Ta để Naruto lớn lên trong thiệt thòi, không có cả tình thương cha mẹ, tiền bạc không có bao nhiêu, để nó thấu hiểu hoàn cảnh giai cấp nông dân. Sau này có làm Hokage, mọi quyết sách của nó đều lấy dân làm gốc. Đó mới là lãnh đạo chân chính. Ngay đến cả sữa hộp, đôi khi là loại hết hạn để nó rèn luyện hệ tiêu hóa. Sau này ra chiến trường ăn bờ ngủ bụi, nó vẫn khỏe mạnh và hăng hái. Giờ tôi mới hiểu ý đồ thâm sâu này. Nhưng Naruto đã lớn rồi, ta cũng không thể nhìn nó đau khổ mãi vậy được. Đã đến lúc phải tính đường quan lộ cho nó. Vụ cuốn bí kíp phong ấn tối hôm qua sao rồi? Đúng như ngài chỉ đạo, tôi đã điều nhóm canh gác đi chỗ khác, mở toang cửa sổ, tắt hết bùa nổ, còn dán thêm mấy cái mũi tên có ghi bí kíp ở đây. Thằng bé vào lấy dễ như đi chợ. Tốt, chứ trình độ Chunin chưa tốt nghiệp như nó, không mở cửa toan hoác thì có mà đột nhập vào mắt. Cần phải để nó học được đa trọng ảnh phân thân. Nhưng tại sao ngài đưa Naruto nhẫn thuật cấp cao như vậy? Nó là vĩ thú, chắc ra nhiều như nước Biển Đông, mà bắt nó học mấy cái thuật phun lửa phun nước thì phí lắm. Phải cho nó cái thuật spam như này để xả bớt chắc ra đi. Đó gọi là tối ưu hóa tài nguyên sẵn có. À mà này, ta đã cơ cấu cho nó vào team 7 để cậu dẫn dắt đấy. Trọng trách này tôi e hơi nặng. Không sao, một thằng tộc Uchiha trầm cảm, một con bé bánh bèo lụy tình và thằng Naruto mồ côi. Đây là đội hình drama tam giác. Cậu chỉ việc đứng giữa xem tụi nó cãi nhau là level tự tăng. Chưa kể ba đứa đều không có phụ huynh, cậu khỏi phải đau đầu lo ba cái vụ mắng vốn này nọ. Sakura cũng mồ côi à? Con bé có phụ huynh nhưng cũng như không thôi, cứ yên tâm. Thậm chí còn không bao giờ xuất hiện trước mặt cậu đâu. Ngài nói vậy thì ok, nhưng tôi nghĩ khả năng sư phạm của mình cũng có giới hạn so với tiềm năng của Naruto. Cái đó không lo, ta đã gửi thư cho Jiraiya rồi, ta đã bảo nó chuẩn bị. Về dạy con Minato đi, thù lao là tiền bản quyền cuốn Thiên Đường Tung Tăng trọn đời. Cậu thấy không, ta đã thuê gia sư 1-1 xịn nhất server, lại còn cài cắm một đội Anbu 24/7 núp lùm bảo vệ thằng Naruto. Thằng bé trông thì cô đơn, nhưng thực ra nó đang được săn sóc ở trong cái lồng kính cường lực 5 lớp đấy. Với những hé lộ này, tôi nghĩ có thể tẩy trắng được cho ngài. Chưa đủ, người ta không biết rằng ta còn tính sẵn cả đường hôn nhân cho Naruto. Nhưng nó mới 12 tuổi mà. Hôn nhân phải lo từ sớm, Kakashi. Ta đã bàn trước với Hiyashi rồi. Ý ngài là trưởng tộc Hyuga. Tôi e với một đại gia tộc như vậy thì khó lắm. Dĩ nhiên, ta đã phải mất nhiều giờ liền để thuyết phục ông ấy đấy. Ngài Đệ Tam, ngài nghiêm túc đi ư? Cái thằng nhóc Naruto đó mà đòi bắt cặp với Hinata con tôi à? Ngài đùa tôi chắc. Nó là thằng mồ côi nghèo rớt mồng tơi. Nhà tôi là gia tộc Hyuga, danh gia vọng tộc, GDP chiếm 20% cái làng này. Ngài có muốn kể chuyện cười, cũng nên kể chuyện nào hấp dẫn hơn chứ. Hiyashi, ngài có Bakugan, nhìn xuyên tường mà không nhìn xuyên được thời thế. Để ta nói cho ngài hiểu. Thứ nhất, kết duyên với Naruto rất có lợi thế về gen di truyền. Nhà ngài có bạch nhãn, tầm nhìn xa, quan sát tốt. Thằng Naruto có chắc ra cửu vĩ, pin châu, hồi máu lẹ. Kết hợp lại ra gì? Ra một thế hệ ninja tinh hoa, vừa châu bò vừa soi mói giỏi. Đây là combo hủy diệt. Sau này chiến tranh, con cháu nó cứ thảnh thơi, đứng từ xa cấu máu. Đứa nào chạy lại gần thì bật mod hồi máu, chiến đấu ra mà mút, cứ phải gọi là ô về. Thứ hai, về chính trị, Naruto là con của đại tứ, cựu CEO của làng.
tôi cho nó làm học trò của Kakashi, mà với khả năng của mình không nghi ngờ gì về việc Kakashi sẽ là Hokage tương lai. Chưa kể, tôi đã gọi Jiraiya, một trong 3 Sannin huyền thoại, chuẩn bị sẵn giáo án để tiếp quản Naruto khi đến đúng thời điểm. Khả năng nó lên làm Hokage chắc chắn là 96,69%. Ngài gả con gái cho nó, tức là tộc Hyuga trở thành ngoại thích của hoàng gia. Lúc đó ai dám đụng đến nhà ngài? Nhưng hiện tại nó nghèo quá. Đó là nghèo chiến lược, ta đang giữ hộ tiền bạc, tài sản của bố nó đây. Nghe này, chuyện hôn nhân còn quan trọng ở sự hòa hợp tính cách. Hinata nhà ngài tính tình hiền lành, hay ngại ngùng xấu hổ. Thằng Naruto thì mồm to, lầy lội, nó khiến người ta phải ngại trước cả khi nó ngại. Bởi vậy, đây là quy luật bù trừ tính cách, tụi nhỏ rất hợp với nhau. Hơn nữa, Naruto nó thiếu thốn tình cảm từ bé. Giờ Hinata chỉ cần đưa nó nắm xôi, nói vài câu ngọt ngào là nó bán mạng cho nhà Hyuga ngay. Ngài có được ngai vàng với chi phí không đồng, không có con trai, nhưng vẫn có được cả thế giới. Tới đây chẳng cần phân tích lời lỗ, sơ đồ làm gì đúng không? Ngài nói cũng hợp lý. Chưa kể, ngài đang lo lắng về mâu thuẫn giữa tông gia và phân gia đúng không? Tôi đã đào tạo từ nhỏ để Naruto có khả năng thu hút người khác, đồng cảm và nói hay. Cứ để nói về làm rễ, ngày nào nó cũng lải nhải về tình bạn, tình yêu, hòa bình. Đảm bảo 3 tháng sau, thằng Neji và cả họ nhà ngài ôm nhau khóc thút thít, mâu thuẫn tự nhiên biến mất. Chưa kể còn một thứ nghe hơi mê tín nhưng nó cũng lắm. Phân gia và tông gia. Phân tông là Tân Phong, hai nhà muốn hòa hợp cần có Tân Phong, một luồng gió mới. Mà thằng nhóc Naruto, nhìn nó thì không cần đi kiểm tra cũng biết là thuộc chắc ra hệ Phong rồi. Mọi thứ hoàn hảo đến cả tâm linh như vậy mà ngài còn cãi thì tôi thua. Được, chốt deal. Ngài đúng là vật thể kinh tế. Tôi sẽ chỉ đạo Hinata rình rập, nhầm, quan sát và tương tác với Naruto ngay từ bây giờ. Hợp tác vui vẻ. Hợp tác vui vẻ. Tôi phải nể ngài ở cái khoảng nhìn xa trông rộng này đấy. Vụ Naruto cơ bản chắc là xong, nhưng tôi vừa nhận được thêm tin tức về Orochimaru. Có vẻ nhiều quốc gia đang truy nã hắn. Vết nhơ này ngài tính sao? Orochimaru chỉ là một pha cắt lỗ trong nỗ lực cứu làng, nó sẽ không ảnh hưởng nhiều đến danh tiếng của ta. Cắt lỗ? Ngài nói gì tôi không hiểu. Orochimaru từng là giám đốc R&D, phòng nghiên cứu phát triển, nhân viên nòng cốt trong dự án Konoha Startup Nation mà ta ấp ủ. Startup với cái tên chuyên đi bắt cóc người về thí nghiệm ấy à. Cậu phải nhìn rộng ra, tiền thân của dự án này là từ thầy ta, ngài đệ nhị Tobirama. Ông ấy là một thiên tài công nghệ, code ra hàng đống thuật như là đa trọng ảnh phân thân, dịch chuyển tức thời. Nhưng khổ nổi, sản phẩm của ông ấy hoàn toàn là bản beta, chưa có cái nào đạt được product market fit, sự phù hợp với thị trường. Ý ngài là gói thầu chuyển sinh. Chuẩn, cái thuật đó về mặt kỹ thuật là đột phá, gọi người chết về làm việc không lương, không cần bảo hiểm, không lo tai nạn lao động. Cậu nghĩ xem, nếu áp dụng vào ngành xây dựng thì GDP làng lá tăng chóng mặt, nhưng vấn đề là cái này dính đến đạo đức, không gọi được vốn nên không mở rộng tiếp được. Ta giao cho Orochimaru nhiệm vụ tái cấu trúc sản phẩm, làm sao cho nó thân thiện với môi trường, đạt chuẩn ISO Hỏa Quốc 9001. Tiếc là nó quá nôn nóng. Ta bảo nó nghiên cứu trên chuột bạch, nó là đi tắt đón đầu, nhảy thẳng vào thử nghiệm lâm sàng trên người khi chưa xin được giấy phép của Bộ Y tế nhận giả. Nó vi phạm nghiêm trọng quy tắc ứng xử doanh nghiệp khi cổ đông, tức là hội đồng bô lão, ập vào kiểm tra. Ta buộc phải diễn cái màn thầy trò tương tàn để đuổi nó đi. Thực ra ta muốn nó mang công nghệ ra ngoài, tự lập công ty riêng, biết đâu sau này thành công thì làng lá sẽ mua lại M&A. Ai ngờ nó phản ta mà biệt tích tới giờ. Đúng là nuôi ong tay áo, nuôi rắn trong nhà. Giờ chỉ trông mong ở Itachi, hy vọng thằng bé sẽ mang được gì đó có ích về cho làng, thắng diệt cả gia tộc rồi gia nhập tổ chức khủng bố. Mà ngài mong cái nỗi gì? Bẻ cái mồm thôi. Đó là kế hoạch của ta. Cậu nghĩ xem, Akatsuki là cái gì? Một tập đoàn đa quốc gia chuyên thâu tóm vĩ thú, thuộc mảng năng lượng hạt nhân. Ngành này lời có mà gấp tỷ lần năng lượng thông thường. Nếu để tụi nó độc quyền, làng lá ra chuồng gà chơi à. Ta cần một tay trong ở cấp độ C-level để tuồn tin tức về. Nhưng cái giá phải trả là cả gia tộc Uchiha. Đó là bi kịch buồn của việc tái cơ cấu nhân sự. Gia tộc Uchiha lúc đó đang định làm cuộc đảo chính, chiếm quyền điều hành cả làng. Ta và Itachi ta phải họp xuyên đêm để đưa ra phương án tối ưu. Ta còn thảo sẵn kế hoạch tương lai cho Itachi, nhất quyết không để thằng bé bị thiệt thòi. 1. Itachi nằm vùng, phá hoại Akatsuki từ bên trong, ví dụ như rủ tụi nó đi sơn móng tay cho tốn thời gian thay vì đi bắt vĩ thú. 2. Khi Akatsuki sụp đổ, Itachi sẽ quay về. Ta sẽ tổ chức đại lễ vinh quy bái tổ tại sân vận động Mỹ Đình, sân vận động Chunin. 3. Trao tặng huân chương ninja hạng nhất, kỷ niệm chương vì sự nghiệp an ninh Hỏa Quốc. 4. Itachi sẽ lên làm cố vấn cấp cao
Viết sách tôi đã làm điệp viên như thế nào, bestseller là chắc chắn. Thế còn Sasuke? Thằng bé thù anh nó đến tận xương tủy. Đây là nước đi bảo hiểm nhân sự của ta. Ta giữ Sasuke lại làng lá, không phải chỉ vì nhân đạo. Sasuke chính là gói phúc lợi cho người thân, để giữ dân Itachi. Miễn là Sasuke còn sống, còn được đi học, còn được các em gái hâm mộ, thì Itachi mới yên tâm mà cống hiến cho công ty. À, hèn gì ngài cứ để Sasuke leo lỏng, tính khí lồi lõm mà không ai dám đuổi học nó. Chuẩn, ta nuôi Sasuke như nuôi báu vật. Thằng bé muốn gì ta chiều nấy. Muốn sức mạnh, ta cho đi thi Chunin. Muốn trả thù, ta dự định cho cậu dạy nó Chidori. Thật ra, ta đang nuôi thù hận trong Sasuke, để lấy đó làm động lực phấn đấu cho nó. Đến ngày Itachi quay về, hai anh em nó gặp nhau, vỡ òa trong hạnh phúc. Itachi thì anh làm tất cả vì chú. Sasuke thì em đã hiểu lầm anh. Hai anh em ôm nhau, nhạc lên, cả làng vỗ tay, happy ending. Thế là xong. Tôi thật sự là nể cái tài lên kế hoạch của ngài.